Hiện hành của Anh quy định độ tuổi bỏ phiếu tối thiểu là 16 đối với các cuộc bầu cử địa phương và cơ quan lập pháp tại Scotland và Wales. Đây là cảnh báo sóng thần. Đây là cảnh báo sóng thần. This is a tsunami warning. This is a tsunami warning. Ceci est une alerte au tsunami. Ceci est une alerte au tsunami. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo sóng thần đối với các tỉnh, thành sau: tỉnh Thanh Hóa, tỉnh Nghệ An, tỉnh Hà Tĩnh, tỉnh Quảng Trị, thành phố Huế, thành phố Đà Nẵng, quần đảo Hoàng Sa, thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Gia Lai, tỉnh Đắk Lắk, tỉnh Khánh Hòa trừ quần đảo Trường Sa và một phần tỉnh Lâm Đồng. Các khu vực nêu trên có sóng thần cao từ 4 đến 6 mét. Những người đang ở bờ biển phải ngay lập tức sơ tán lên vị trí cao hơn. The National Center for Hydrometeorological Forecasting has issued a tsunami warning for the following provinces and cities: Thanh Hóa Province, Nguyen Province, Ha Tinh Province, Quang Tri Province, Hue City, Da Nang City, Paracel Islands, Da Nang City, Quang Ngai Province, Gia Lai Province, Đắk Lắk Province, Thanh Hóa Province except Spratly Islands, and part of Lam Dong Province. Tsunami waves are 4 to 6 meters from the above-mentioned area. People on the coast must immediately evacuate to higher ground. Tsunami waves are 4 to 6 meters away from the above area. People on the coast must immediately evacuate to higher ground. Le Centre national de prévision hydrométéorologique met en garde contre les tsunamis pour les provinces et villes suivantes: province de Thanh Hóa, province de Nguyen, province de Ha Tinh, province de Quang Tri, ville de Hue, ville de Da Nang, île Paracel, ville de Da Nang, province de Quang Ngai, province de Gia Lai, province de Kon Tum, province de Đắk Lắk, province de Ranoa à l'exception de île Spratly et une partie de la province de Lam Dong. Les zones susmentionnées sont exposées à des vagues de tsunami de 4 à 6 mètres de haut. Les habitants des côtes doivent immédiatement évacuer vers des zones plus élevées. Tuy nhiên tại England và Bắc Ireland, cũng như trong các cuộc bầu